Covid-19 người ta cũng nhắc đến con dơi, một số dịch bệnh khác người ta cũng nói về con dơi. Vậy thì về bản chất con dơi là con gì và vì sao con dơi lại lây bệnh cho con người? Dơi là một trong những nhóm động vật thành công nhất trên trái đất. Chúng chỉ sống về đêm nên con người ít khi để ý. Trên thế giới của chúng ta hiện nay thì không chỉ có một loài dơi mà có khoảng 1.100 loài dơi, chiếm gần 1/5 số loài động vật có vú. Cứ nhìn theo kiểu đời thường thì 5 con thú thì có một con là con dơi. Lưu ý, dơi ở đây là thú chứ không phải là chim. Dơi có tên khoa học là Chirothera. Thuật ngữ của nó nghe hơi phức tạp nhưng nó xuất phát từ tiếng Hy Lạp cổ. Che có nghĩa là bàn tay, còn Teron có nghĩa là cánh. Ghép lại có hiểu nôm na là bàn tay biết bay. Và đúng là như vậy thật. Cánh dơi không phải là cánh lông như là chim mà là một tấm màng da mỏng căng ra giữa xương và cánh tay và các ngón tay kéo dài. Nếu nhìn toàn bộ xương cánh dơi, chúng ta sẽ thấy nó khá giống với bàn tay người. Chỉ khác là các ngón tay dài loằng ngoằng được nối với nhau bằng màng da để tạo thành cánh. Chính cấu tạo này khiến dơi trở thành động vật có vú duy nhất có thể bay thực sự. Nhiều con vật khác nhìn có vẻ bay như là sóc hay là chồn, nhưng thực chất chúng chỉ đang lượn từ trên cao xuống, giống như là nhảy dù chứ không thể tự vỗ cánh bay lên. Dơi thì khác, chúng có thể cất cánh, bay vòng, hạ độ cao, đổi hướng trong không gian hẹp, nói gọn là bay đúng nghĩa. Nhắc đến dơi, nhiều người hay nghĩ đến máu me bệnh tật, nhưng sự thật là đa số dơi rất hiền trong chuyện ăn uống. Khoảng 70% loài dơi ăn côn trùng, đặc biệt là muỗi và sâu bọ bay vào ban đêm. Phần còn lại chủ yếu ăn hoa quả, mật hoa và phấn hoa. Chỉ có vài loài cực hiếm ăn thịt hoặc hút máu, và những loài này chỉ sống ở một vài khu vực nhất định, không đại diện cho cả họ nhà dơi. Nhờ ăn như vậy, dơi trở thành trợ thủ đắc lực của con người mà ít ai nhận ra. Dơi ăn muỗi giúp giảm côn trùng truyền bệnh. Dơi ăn sâu bọ giúp nông nghiệp bớt phụ thuộc vào thuốc trừ sâu. Dơi còn ăn hoa quả thì làm một việc cực kỳ quan trọng, đó là thụ phấn và phát tán hạt cây. Có những loài cây trong tự nhiên gần như sống nhờ dơi, không có dơi thì chúng rất khó sinh sôi. Nhiều khu rừng nhiệt đới tồn tại đến ngày hôm nay nhờ những chuyến bay ban đêm âm thầm của con dơi. Kích thước của dơi cũng là một câu chuyện thú vị. Nhỏ nhất là dơi mũi lợn Kitty, bé như cái đầu ngón tay, dài chỉ khoảng 3 phân, nặng chừng 2 gram, nhẹ hơn cả một đồng xu. Ngược lại có những con dơi khổng lồ gọi là dơi quả đầu vàng lớn, với sải cánh có thể lên đến 1,5 m, nặng hơn 1 cân. Một bên thì rất nhỏ và một bên thì rất to, nhưng vẫn là họ hàng của nhau. Thế thì vì sao cái con dơi này nó lây bệnh cho người? Điểm mấu chốt đầu tiên là chỗ dơi chính là ngôi nhà tự nhiên của nhiều loại virus. Virus không phải lúc nào cũng muốn giết vật chủ, vì nếu vật chủ chết quá nhanh thì virus cũng hết đường sinh tồn. Cơ thể dơi có một hệ miễn dịch rất đặc biệt, đủ mạnh để kìm hãm virus nhưng lại không phản ứng viêm quá dữ dội. Nhờ vậy virus có thể tồn tại lâu dài trong dơi mà không khiến cho con dơi nó chết đi. Với dơi, đó là trạng thái sống chung. Còn với con người, khi virus xâm nhập, đặc biệt là virus dại, nó gần như tấn công trực diện vào hệ thần kinh và gây hậu quả cực kỳ nghiêm trọng. Chính vì virus tồn tại được trong cơ thể dơi nên nước bọt của dơi trở thành một thứ rất nguy hiểm. Virus dại tập trung rất nhiều trong nước bọt và điều đáng sợ là nó không cần một vết cắn sâu hay một cú tấn công dữ dội như con chó. Chỉ cần một vết xước nhỏ, thậm chí không chảy máu, hoặc nước bọt dính vào cái phần da bị xước, mắt hay miệng cũng đủ để virus xâm nhập. Rất nhiều người tử vong vì bệnh sau này mới phát hiện ra rằng họ từng tiếp xúc với dơi nhưng không hề nhớ mình bị cắn, vì vết cắn hoặc phần tiếp xúc nhỏ đến mức gần như không để lại dấu vết. Nguy cơ càng lớn hơn khi dơi tiến vào đời sống của con người. Nhiều người nghĩ dơi chỉ ở trong hang sâu hay rừng rậm, nhưng thật ra chúng thích những nơi khô ráo, kín gió như là gác mái, khe tường, mái hiên hay là kho chứa đồ. Ban đêm, dơi sẽ bay ra kiếm ăn, đôi khi lạc vào nhà, bay vào phòng ngủ hoặc rơi xuống sàn vì kiệt sức. Chính những tình huống rất dơi ấy là thứ khiến con người dễ tiếp xúc với chúng nhất, đặc biệt là trẻ con tò mò hoặc là thú cưng lao vào để mà vồ bắt. Một yếu tố khác khiến dơi trở thành ổ chứa virus hiệu quả là tuổi thọ và cách sống của chúng. Dơi nhỏ bé nhưng lại sống rất lâu, có loài sống vài chục năm. Chúng còn sống theo đàn với mật độ cao, tạo điều kiện để virus tồn tại bền bỉ và lan truyền âm thầm. Virus có thời gian tích lũy, thích nghi và nằm chờ, cho đến khi có cơ hội vượt sang loài khác mà con người vô tình trở thành đích đến cuối cùng. Trong câu chuyện này, con người thường mắc sai lầm nhiều nhất đó là chủ quan. Chó dại thì ai cũng sợ, nhìn con chó rất là hung. Mèo cào thì ai cũng lo. Nhưng dơi thì nó nhỏ, không gầm gừ và không tấn công trực tiếp. Nhiều người nghĩ rằng chạm vào một con dơi chắc là không sao. Nhưng bệnh dại hay là những cái bệnh khác liên quan đến virus là những cái căn bệnh rất là tàn nhẫn. Điều trớ trêu là phần lớn dơi ngoài tự nhiên thực ra thì không mắc bệnh, tỷ lệ nhiễm bệnh rất thấp. Tuy nhiên, không có cách nào để phân biệt dơi khỏe mạnh hay là dơi bị bệnh bằng mắt thường.
Thế nên nhìn thấy con dơi tốt nhất là hãy tránh xa ra, biết đâu trong con dơi đó lại có virus thì sao. Mở rộng ra câu chuyện này để chúng ta hiểu hơn về các nền văn hóa quan điểm như thế nào về con dơi và cũng hiểu tại sao dơi lại hay lây bệnh ở châu Á. Thì nhìn ra thế giới ta sẽ thấy một điều rất thú vị. Dơi không chỉ là động vật mà trong rất nhiều nền văn hóa nó còn mang ý nghĩa biểu tượng khác nhau. Có nơi coi dơi là anh hùng, có nơi xem dơi là điềm lành, nhưng cũng có nơi coi dơi đơn giản chỉ là thức ăn. Ở phương Tây, đặc biệt là Mỹ, hình ảnh dơi gắn liền với bóng tối, đêm đen và nỗi sợ. Dơi sống về đêm, bay lặng lẽ, treo mình trong hang tối. Tất cả rất hợp với trí tưởng tượng về sự bí ẩn. Từ đó sinh ra mới hình tượng là người dơi. Người dơi thì không có siêu năng lực bẩm sinh, nhưng chọn dơi làm biểu tượng vì dơi đại diện cho nỗi sợ của tội phạm. Trong văn hóa Mỹ, dơi vì thế thường gắn với ý niệm đen tối nhưng mạnh mẽ, đáng sợ nhưng thông minh và đôi khi là sự trừng phạt trong bóng đêm. Quay ngược về các nền văn minh cổ ở Trung và Nam Mỹ như là Aztec hay là Maya, dơi lại mang một màu sắc khác hẳn. Với họ, dơi là sinh vật của thế giới bên kia, liên quan đến cái chết và sự tái sinh. Có những vị thần mang hình dáng dơi, đại diện cho đêm tối, hang động và chu kỳ sống chết. Nghe rất rùng rợn, nhưng trong suy nghĩ của người xưa, cái chết không hẳn là xấu mà là một phần tự nhiên của vũ trụ. Trái ngược lại, trong văn hóa Trung Hoa, dơi lại là điềm lành. Lý do rất đơn giản và rất chơi chữ. Chữ dơi trong tiếng Hán đọc là phúc, phát âm gần giống với chữ phúc nghĩa là may mắn. Vì vậy nên hình ảnh con dơi rất là may và hình ảnh của 5 con dơi thường được dùng để tượng trưng cho ngũ phúc. Ngũ phúc nghĩa là 5 cái phúc gồm có 1 là sống lâu, 2 là giàu có, 3 là khỏe mạnh, 4 là đức hạnh và 5 là chết thì được yên lành. Trên đồ gốm tranh cổ hay là đồ thờ Trung Hoa, dơi xuất hiện khá nhiều, không hề mang ý nghĩa xui xẻo như trong phương Tây. Thậm chí là ở Trung Quốc hay một số khu vực khác ở châu Á, châu Phi và châu Đại Dương, nơi con người sống gần thiên nhiên và ít có nguồn đạm động vật lớn, dơi từng được xem là thực phẩm. Ở vài nơi người ta săn và ăn dơi giống như là săn chim hay là thú rừng nhỏ. Với họ, dơi không mang ý nghĩa biểu tượng gì ghê gớm, mà đơn giản là con gì ăn được thì ăn. Tuy nhiên cách nhìn này ngày nay đang thay đổi rất nhanh khi khoa học chỉ ra rủi ro về bệnh truyền từ động vật hoang dã sang người là rất lớn. Còn ở Việt Nam thì sao? Ở Việt Nam thì dơi cũng bình thường. Dơi không được tôn thờ như Trung Hoa, không bị thần thánh hóa mạnh như ở phương Tây. Với nhiều người, dơi đơn giản là con vật sống trong đình chùa, hang đá, gác mái, vừa quen vừa lạ. Dân gian đôi khi sợ dơi nhưng cũng không xem chúng là quái vật. Nhìn rộng ra có thể thấy, dơi giống như một tấm gương phản chiếu văn hóa con người. Ở nơi con người sống xa thiên nhiên, dơi trở thành biểu tượng của nỗi sợ và bóng tối. Ở nơi coi trọng biểu tượng và ngôn ngữ, dơi lại hóa thành may mắn, ví dụ như là Trung Quốc. Còn ở những nơi con người phải vật lộn với cái ăn, dơi chỉ đơn giản là một bữa ăn. Ngày nay, khi khoa học phát triển hơn, cái nhìn về con dơi đang dần quay về bản chất. Dơi là một phần quan trọng của hệ sinh thái, không phải là thần thánh, không phải quái vật, cũng không nên ăn. Bởi vì ăn nó thì rất nguy hiểm. Dơi có thể lây bệnh sang người không phải vì chúng hung ác hay chúng xấu xa, mà vì chúng là ổ chứa tự nhiên của virus. Hiểu đúng để không hoảng sợ vì mù quáng, nhưng cũng không chủ quan. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.